Hơn 99% ông Trump sẽ tái tranh cử sau những điên rồ ở Afghanistan. Tại Ấn Độ, virus Nipah gây triệu chứng tương tự như Covid-19, nhưng độc lực mạnh hơn nhiều. Tiến sĩ Fauci bị tố bắt tay Viện Vũ Hán nghiên cứu biến đổi gen SARS-CoV-2. Bầu trời Mexico xuất hiện loạt tia sáng kỳ lạ sau trận động đất. Tân Bộ trưởng Nội vụ của Taliban bị FBI truy nã gắt gao nhất. Trùng Khánh Trung Quốc đẩy nhanh sơ tán dân do mưa lũ hoành hành. Châu Âu đang trải qua mùa hè nóng nhất lịch sử. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Nhiều đồng minh thân cận của cựu Tổng thống Donald Trump cho biết ông đã sẵn sàng cho cuộc đua vào Nhà Trắng trong 3 năm nữa, sau khi ông Joe Biden bị chỉ trích dữ dội vì rút quân hỗn loạn khỏi Afghanistan. Theo Sputnik News, một cựu phát ngôn viên và 2 nghị sĩ đảng Cộng hòa cho hay ông Trump đã đưa ra quyết định quan trọng trong khi chứng kiến cuộc rời đi vội vã ở Đại sứ quán Mỹ tại Kabul, đặc biệt là việc tổ chức cực đoan ASK tấn công sân bay quốc tế Hamid Karzai, khiến 13 binh sĩ tử vong, đánh dấu sự kiện thiệt hại nặng nề nhất về nhân mạng của quân đội Mỹ từ năm 2011. Nghị sĩ Cộng hòa bang Florida Matt Gaetz cho biết cựu Tổng thống Trump nhìn thấy ông Biden đang thất bại và ông Trump muốn tung những cú đấm vào đối thủ trên võ đài, chứ không phải là đứng ngoài bình luận. Nghị sĩ Gaetz nhấn mạnh ông Trump không vội thông báo tái tranh cử vì có những chiến lược của riêng mình. Jason Miller, cựu phát ngôn cho chiến dịch tranh cử của ông Trump, nói với hãng tin Jeddah vào tuần này, khả năng ông Trump tái tranh cử đã gần như chắc chắn. Tôi sẽ nói tỷ lệ ở mức giữa 99 tới 100%. Tôi tin rằng ông Trump sẽ tranh cử năm 2024, ông Miller chia sẻ. Nghị sĩ Jim Jordan từ bang Ohio cũng hỏi về khả năng ông Trump tuyên bố tranh cử. Ông Jordan đáp, tôi biết là vậy mà. Ông ấy đã sẵn sàng thông báo chạy đua vào Nhà Trắng sau những điều điên rồ ở Afghanistan. Nguy cơ bùng phát dịch virus Nipah ở bang Kerala, Ấn Độ đang được cộng đồng y tế thế giới chú ý nhiều hơn. Như đã đề cập trong tin nóng FBNC, một thiếu niên 12 tuổi thiệt mạng do virus Nipah vào hôm Chủ nhật tại bệnh viện. Virus Nipah được Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp vào nhóm nguy hiểm hàng đầu thế giới. Vì không có thuốc điều trị cũng chưa có vaccine, tỷ lệ tử vong từ 40 đến 75% tùy theo đợt bùng phát dịch. Nhìn chung, cao hơn tỷ lệ tử vong do Covid-19. Được biết, nạn nhân 12 tuổi đã đến khám ở 2 bệnh viện trước khi qua đời tại bệnh viện thứ 3, khiến cho hàng trăm nhân viên y tế và người dân đã trở thành F1. Hiện đài truyền hình quốc gia Ấn Độ NDTV báo cáo 11 người đã xuất hiện triệu chứng nhiễm Nipah. Ngoài ra, 100 người từng tiếp xúc với F0 nhiễm Nipah hiện đang được cách ly, với 48 người được giám sát chặt ở bệnh viện, đồng thời giới chức đang gõ cửa từng nhà để truy vết F1 và F2. Giới chức y tế cũng đang khẩn trương xét nghiệm các F, bao gồm bạn cùng lớp, gia đình và các y bác sĩ từng tiếp xúc với nạn nhân 12 tuổi. Đến giờ, có 8 mẫu đã âm tính. Người đứng đầu cơ quan y tế bang Kerala, bà Veena George cho biết, thật nhẹ nhõm khi 8 mẫu xét nghiệm của F1 cho kết quả âm tính. Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật Mỹ CDC cho biết, virus Nipah có thể truyền từ người sang người, làm dấy lên lo ngại nó tiềm tàng khả năng gây ra đại dịch toàn cầu. Virus Nipah được phát hiện lần đầu tiên ở các trang trại nuôi lợn tại Malaysia và Singapore năm 1999. Đợt bùng phát dịch năm đó khiến cho gần 300 người nhiễm bệnh và hơn 100 người chết. Hơn 1 triệu con lợn bị tiêu hủy để giúp kiểm soát dịch, gây tổn hại lớn về kinh tế. Đáng chú ý, theo CDC, virus Nipah gây ra triệu chứng tương tự như Covid-19, bao gồm sốt, ho, đau họng và khó thở. Vì vậy, rất khó để xác định được một người tại ổ dịch đã nhiễm loại virus này hay vi khuẩn nào trừ khi làm xét nghiệm. Người nhiễm virus Nipah nếu nghiêm trọng có thể gây ra viêm não. Sau khi khỏi bệnh, cũng có thể bị co giật hoặc thậm chí thay đổi về tính cách. Thời gian ủ bệnh cực kỳ lâu. CDC cho biết F0 có thể phát bệnh và tử vong trong vài tháng hoặc thậm chí vài năm sau khi tiếp xúc nguồn nhiễm. Bang Kerala đã đối phó với chuỗi lây nhiễm virus Nipah từ năm 2018 với hàng chục người tử vong. Lần này, Nipah tấn công khi các hệ thống y tế đang mệt mỏi chống chọi với SARS-CoV-2. Trong ngày thứ Hai, 6 tháng 9, tiểu bang Kerala báo cáo gần 20.000 ca nhiễm COVID-19, chiếm đa số trong tổng 31.200 ca nhiễm trên toàn Ấn Độ. Báo India Today cảnh báo, đặc tính lây nhiễm của virus Nipah khiến cho nó đặc biệt nguy hiểm. Nếu ổ dịch bùng phát thì sẽ đặt ra mối đe dọa còn lớn hơn đại dịch COVID-19.
Chuyên gia dịch tễ hàng đầu nước Mỹ, tiến sĩ Anthony Fauci, đang đối mặt với làn sóng kêu gọi từ chức sau khi một số thông tin mới cho rằng cơ quan dưới quyền ông Fauci đã tài trợ cho những thí nghiệm nguy hiểm tại Trung Quốc. Cụ thể, trang tin trực tuyến Intercept khẳng định họ phát hiện 900 trang tài liệu liên quan đến việc Viện Nghiên cứu Bệnh dị ứng và Truyền nhiễm Quốc gia NIAID mà ông Fauci đứng đầu đã yêu cầu Viện Virus học Vũ Hán thực hiện. Thượng nghị sĩ Cộng hòa bang Kentucky, ông Rand Paul, người từng bất đồng sâu sắc với ông Fauci về cách ứng phó COVID-19, đã dẫn nguồn các phát hiện của Intercept và cho rằng các tài liệu thể hiện rõ ràng ông Fauci cần phải chịu trách nhiệm. Ông ấy đã nói dối trong các phiên điều trần tại Quốc hội và Bộ Tư pháp cần phải điều tra. Theo Fox News, ông Fauci đã nhiều lần kiên quyết bác bỏ mọi sự liên quan của Viện Nghiên cứu Bệnh dị ứng và Tuyên truyền Quốc gia đối với phòng thí nghiệm Vũ Hán về những thí nghiệm tăng chức năng. Đây là một loại nghiên cứu y học, trong đó làm biến đổi gen của sinh vật theo cách có thể tăng cường các chức năng của sản phẩm gen. Theo điều tra của trang Intercept, khoảng 600.000 đô la ngân sách liên bang thuộc thẩm quyền phân bổ của ông Fauci đã được chuyển cho Viện Virus học Vũ Hán để tìm kiếm và nghiên cứu biến đổi virus corona trên loài dơi, loại virus có thể truyền nhiễm sang người. Các cáo buộc của ông Rand Paul đối với tiến sĩ Fauci có thể làm phức tạp hơn nỗ lực điều tra của toàn nhân loại về nguồn gốc virus corona, mà hiện giờ Mỹ-Trung đang đổ lỗi cho phòng thí nghiệm mỗi nước là nơi có khả năng làm rò rỉ mầm bệnh. Trận động đất mạnh 7 độ Richter tấn công miền Tây Nam Mexico vào tối qua 7 tháng 9 theo giờ địa phương, với tâm chấn gần thành phố du lịch biển Acapulco. Hậu quả khiến ít nhất một người đàn ông thiệt mạng do bị cột điện đè trúng. Động đất còn làm rung chuyển các dãy đồi và khiến cho đất đá lăn xuống dốc, tàn phá một số ngôi nhà của người dân. Đường phố hiện giờ ngổn ngang cây cối và những tảng đá lớn. Theo Cục Khảo sát Địa chất Hoa Kỳ, trận động đất khá nông, nằm ở độ sâu 20 km dưới mặt đất, vì vậy có thể tạo cảm giác rung lắc mạnh. Tổng thống Andrés Obrador phát biểu vào cùng ngày 7 tháng 9, các dư chấn sau động đất không gây ra thiệt hại nghiêm trọng ở Mexico. Theo các video của nhân chứng, bầu trời thành phố Acapulco xuất hiện nhiều tia sáng xẹt qua, cùng với một tiếng nổ vang dội vào tối 7 tháng 9, ngay sau khi mặt đất bị rung chuyển bởi trận động đất mạnh 7 độ Richter. Một hãng truyền thông địa phương giải thích, các tia sáng có thể gây ra bởi sự phát quang do ma sát. Có lẽ là trận động đất đã giải phóng các loại khí bên dưới lòng đất, dẫn đến hiện trường sinh hóa là bầu trời lóe sáng. Hãng tin nói thêm, họ thường gọi sự kiện này là ánh sáng sau động đất, tuy nhiên không có lời giải thích rõ ràng cụ thể. Theo Reuters, Taliban đã bổ nhiệm Sirajuddin Haqqani làm Bộ trưởng Nội vụ trong chính phủ mới thành lập hôm 7 tháng 9. Người này là con trai của sáng lập viên mạng lưới Haqqani mà Mỹ xem là tổ chức cực đoan. Tổ chức này bị cáo buộc gây ra những vụ tấn công tàn bạo đối với liên quân Mỹ ở Afghanistan vào thập niên 80. Hiện chưa rõ tổ chức có mối liên hệ như thế nào với Taliban. Bản thân tân Bộ trưởng Bộ Nội vụ của Taliban chính là cái tên được Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI truy nã gắt gao nhất, do nghi ngờ liên quan đến nhiều vụ tấn công tàn bạo và còn có mối liên hệ với Al-Qaeda. Bộ Ngoại giao Mỹ từng treo thưởng đến 10 triệu đô la cho các manh mối giúp bắt giữ Sirajuddin Haqqani. Ngạc nhiên thay, ông này không lẫn trốn mà hiện giờ còn trở thành một bộ trưởng nội vụ. Các chiến binh Taliban mới đây chia sẻ video với truyền thông địa phương về một bãi phế liệu các phương tiện vũ khí, xe chở hàng quân sự và vỏ pháo nằm ngổn ngang trên mặt đất. Hãng tin Tolo News đưa tin, đây chính là căn cứ đại bàng của cơ quan tình báo trung ương Mỹ CIA đã bị quân đội phá hủy toàn bộ để tránh vũ khí và tài liệu nhạy cảm rơi vào tay Taliban. Đáp lại, một thủ lĩnh Taliban là Mullah Hasnain bày tỏ bức xúc, nói rằng chúng tôi đã để họ rời đi an toàn và hãy xem những gì họ bỏ lại nơi đây. Mọi thứ đều bị tàn phá. Người chỉ huy của đội quân tinh nhuệ Badri 313 thuộc Taliban cho biết thêm, chúng tôi có mặt xung quanh căn cứ đại bàng trong 9 đến 10 ngày. Có rất nhiều vụ nổ, nhưng chúng tôi không ngăn cản người Mỹ, không tấn công họ vì phải làm theo mệnh lệnh của cấp trên. Thủ lĩnh Taliban nói rằng Mỹ cam kết sẽ xây dựng lại Afghanistan khi tiến công vào năm 2001. Tuy nhiên, lúc bỏ đi, họ mới lột mặt nạ khi đã phá hủy mọi thứ mà không chừa lại bất cứ cái gì. Trích lời chỉ huy Hasnain nhấn mạnh. Trong một diễn biến khác ở Kabul, các tay súng Taliban đã bắn chỉ thiên vào hôm qua 7 tháng 9 để giải tán đám đông biểu tình. Theo video ghi lại hiện trường, đám đông hoảng loạn tháo chạy, sau đó báo cáo chính thức đã không ghi nhận thương vong. Hôm qua, hàng trăm người đàn ông và phụ nữ đã xuống đường biểu tình chống Taliban và phản đối Pakistan can thiệp vấn đề chính trị nội bộ của Afghanistan. Dòng người hô vang, quân kháng chiến muôn năm.
và đề cập đến lực lượng vũ trang địa phương ở thung lũng Panjshir. Trong khi đó, sếp tình báo Pakistan, Trung tướng Faz Ahmed, đã bay đến Kabul vào hôm thứ Bảy 4 tháng 9. Chưa rõ kế hoạch của ông, nhưng theo một quan chức cấp cao của Pakistan hé lộ vào đầu tuần trước, Trung tướng Ahmed có thể giúp Taliban tái tổ chức cơ cấu quân đội. Washington đã cáo buộc Pakistan hậu thuẫn Taliban trong cuộc chiến kéo dài 20 năm qua. Tuy nhiên, Islamabad thẳng thừng bác bỏ mọi lời tố cáo. Theo báo Straits Times của Singapore ghi nhận, người dân thành phố Yangon, Myanmar đã xếp hàng dài vào hôm 7 tháng 9 tại khắp các siêu thị và trạm đổ xăng để tích trữ nhu yếu phẩm. Tình trạng mua sắm hoảng loạn diễn ra ngay khi chính phủ tự xưng tuyên bố tiến hành chiến tranh phòng vệ nhân dân, chống lại chính quyền quân sự của Thống tướng Min Aung Hlaing. Trước đó, vào sáng hôm qua 7 tháng 9, tổ chức có tên là Chính phủ Thống nhất Quốc gia NUG đã phát video kêu gọi viên chức không đến sở làm để chống chính quyền quân sự, đồng thời khuyến cáo người dân mua nhu yếu phẩm, thuốc men cần thiết và hạn chế ra ngoài trong nhiều ngày tới. Ông Duwa Lasila, người lãnh đạo NUG, còn kêu gọi các nhóm vũ trang địa phương tổng nổi dậy chiến đấu với binh sĩ quân đội, đột kích vào căn cứ quân sự bằng nhiều phương pháp khác nhau. Trong một tuyên bố khác, NUG đã ban hành tình trạng khẩn cấp toàn quốc và chỉ dỡ bỏ một khi chính quyền dân sự được tái thiết lập ở Myanmar. Được biết, cả NUG và chính quyền quân sự đều khẳng định mỗi bên là một tổ chức bạo lực cực đoan. Thành phố trực thuộc Trung ương Trùng Khánh ở miền Tây Nam Trung Quốc đã đẩy nhanh di tản người dân sống ở vùng trũng, sát các bờ sông trong suốt 2 ngày thứ Hai và thứ Ba vừa qua khi lũ lớn càn quét. Từ 7 giờ sáng thứ Hai đến 7 giờ sáng thứ Ba, hầu hết các khu vực phía đông Trùng Khánh hứng chịu mưa lớn. Lượng mưa đo được lớn nhất ở một trạm giám sát lên tới 18,3 cm. Lượng mưa lớn nhất trong 1 giờ là 8,5 cm. Do mưa lớn trút xuống xối xả, mực nước sông Giang Lâm tăng lên nhanh. Năm nay con sông đã gây ra 2 đợt lũ lụt, bao gồm một lần vào ngày 6 tháng 9 vừa qua. Giới chức địa phương nâng cảnh báo ứng phó lũ lụt từ mức 4 lên mức 3. Lũ đạt đỉnh khi chảy qua quận Hợp Xuyên vào lúc 3 giờ sáng ngày 7 tháng 9. Trước đó người dân đã di tản. Lũ còn gây ngập ở thị trấn cổ Từ Khí Khẩu thuộc quận Sa Bình Bá vào trưa hôm qua, khiến nhiều cửa hàng bên sông Gia Lăng phải đóng cửa. Hiện tình trạng mưa lũ ở Trùng Khánh đã giảm, nước đang rút dần. Cùng lúc đó, thủ đô Kathmandu của Nepal vừa chứng kiến trận mưa lớn nhất trong mùa mưa bão năm nay, gây ra lũ quét tràn về vùng thung lũng Kathmandu vào lúc khoảng 2 giờ sáng thứ Hai 6 tháng 9. Thung lũng Kathmandu đã báo cáo lượng mưa 10,5 cm chỉ trong vòng 4 giờ. Mực nước sông lớn Bagmati dâng lên mức nguy hiểm vào sáng thứ Hai, gây ngập hàng trăm ngôi nhà và các tuyến đường ở thủ đô. Mùa mưa bão ở Nepal diễn ra từ giữa tháng 6 đến giữa tháng 10 hàng năm. Các đợt mưa lũ kinh hoàng xảy ra ở địa hình đồi núi có độ dốc lớn đã gây ra thiệt hại nặng nề về người và của. Bão Conson đã đổ bộ miền trung Philippines vào hôm qua 7 tháng 9. Conson có sức gió 150 km/h và là cơn bão đầu tiên tấn công tỉnh miền đông Samar trong năm nay. Dự báo bão sẽ suy yếu từ từ khi di chuyển theo hướng Tây Bắc đến một số đảo của Philippines. Sau khi bão tấn công, một số ngôi nhà ven biển bị hư hại. Cơ quan khí tượng quốc gia cảnh báo mưa lớn đến rất lớn có thể xảy ra, gây ra lũ cuốn, lũ quét ở miền trung Philippines trong hôm nay, 8 tháng 9. Những người ủng hộ và phản đối Tổng thống Jair Bolsonaro đã đụng độ trên đường phố Rio de Janeiro trong ngày Quốc khánh Brazil 7 tháng 9. Đám đông ủng hộ Tổng thống cực hữu đã mặc trang phục vàng xanh như lá quốc kỳ Brazil. Họ diễu hành gần bãi biển Copacabana để kêu gọi ông Bolsonaro tiếp tục chống lại tòa án tối cao. Trước đó, ông Bolsonaro đã khuyến nghị người biểu tình xuống đường đông nhất có thể, với hy vọng có thể chứng minh được sự tín nhiệm của công chúng dành cho Tổng thống. Giữa lúc khảo sát cho thấy tỷ lệ tín nhiệm đã chạm đáy và các cuộc chiến với cơ quan tư pháp chưa có hồi kết. Tòa án tối cao đã cho phép điều tra ông Bolsonaro và các đồng minh liên quan đến việc tấn công chống lại thể chế dân chủ của Brazil. Đáp lại, ông Bolsonaro nói việc điều tra là vi phạm quyền tự do chính trị. Trong khi đó, những người phản đối ông Bolsonaro cho rằng Tổng thống đang gieo rắc thuyết âm mưu với hy vọng tái đắc cử vào năm sau. Giữa lúc các khảo sát cho thấy ông Bolsonaro tụt lại rất xa so với đối thủ, cựu Tổng thống Lula da Silva. Ngoài ra, nhiều người cũng xuống đường bày tỏ phản đối Tổng thống vì xử lý đại dịch một cách tệ hại, cũng như triển khai tiêm phòng chậm chạp. Họ khẳng định ông Bolsonaro phải chịu trách nhiệm chính khi biến Brazil thành vùng dịch lớn thứ 3 toàn cầu, với gần 21 triệu ca nhiễm và hơn 584.000 người tử vong. Các nhà khoa học của Liên minh châu Âu EU hôm qua 7 tháng 9 cho biết lục địa dạ đang trải qua mùa hè năm 2021 nóng nhất lịch sử. Cụ thể, cơ quan giám sát biến đổi khí hậu Copernicus
của EU cho biết, nhiệt độ bề mặt vào tháng 7 và tháng 8 cao hơn gần 1 độ so với mức trung bình từ năm 1991 đến năm 2020. Mùa hè năm 2021 cũng nóng nhất trong lịch sử thống kê, vượt qua mức nhiệt của mùa hè năm 2010 và 2018, khoảng 0,1 độ C. Mùa hè năm 2021 đánh dấu một cột mốc đáng buồn nữa, cho thấy trái đất đang bị hâm nóng rất nhanh do hiệu ứng nhà kính làm biến đổi khí hậu. Cơ quan Copernicus bắt đầu ghi nhận nhiệt độ trung bình hàng năm từ năm 1950. Ngoài ra, họ cũng kiểm tra nhiều nguồn tài liệu và ghi chép mức nhiệt độ từng năm giữa thế kỷ 19. Sau một tiếng nổ kinh thiên, bầu trời thành phố cảng Anza của Pháp lóe sáng vào khoảng 11 giờ 45 phút tối ngày Chủ nhật 5 tháng 9. Đó là khi một sao băng xẹt ngang và tỏ ra ánh sáng rực rỡ. Sự kiện này cũng được quan sát ở cảng Southampton ở quốc gia hàng xóm là Anh. Sao băng hay sao xa là đường nhìn thấy của các thiên thạch khi chúng đi vào khí quyển trái đất. Trên trái đất, việc nhìn thấy các chuyển động của các thiên thạch này là do nhiệt phát sinh ra bởi áp suất nén khi chúng vào khí quyển. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng, phát sóng vào lúc 15 giờ 30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.